Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do là điểm du lịch mới nổi trên thế giới, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang đối mặt với nguy cơ gia tăng và quá tải du khách dựa theo báo cáo của Hội đồng Du lịch và Lữ hành Thế giới (WTTC). Thành phố Hồ Chí Minh cùng một số thành phố khác như Istanbul, Bangkok, Jakarta, Mexico, New Delhi được Hội đồng Du lịch và Lữ hành Thế giới (WTTC) đưa vào danh sách cần phải cảnh giác về tình trạng sắp quá tải khách du lịch. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nguyên nhân là những thành phố này là địa điểm du lịch mới nổi, bao gồm sự phát triển các điểm đến ở cơ sở hạ tầng, động lực du lịch đang phát triển đồng thời trong bối cảnh khách du lịch tăng đột biến. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong đó, các thành phố Amsterdam, Venice, Barcelona, Paris, Rome, San Francisco, Toronto tiếp tục đứng đầu danh sách quá tải du lịch. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khối lượng khách du lịch quá tải đã gây ra căng thẳng, khủng hoảng cho các địa điểm trên. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Những thành phố này cần phải bắt đầu tập trung ít hơn vào việc thu hút thêm quá nhiều du khách mới, thậm chí là phải bắt đầu hạn chế du khách. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là một trong những thành phố trên thế giới phải đối diện nguy cơ gia tăng, quá tải khách du lịch. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh Internet. Theo báo cáo Destination 2030 từ WTTC cho biết, trong vài năm qua, một số điểm đến du lịch và các thành phố du lịch nói riêng đã bị chỉ trích trên các phương tiện truyền thông về việc quản lý du lịch thiếu chặt chẽ và quá tải du lịch, gây ra các hệ lụy lên hệ thống đô thị và đời sống người dân. Du khách chen lấn nhau để chụp ảnh khu chợ đường tàu tại Bangkok. Ảnh Pamtejam cũng đang đau đầu tìm ra giải pháp khắc phục tình trạng quá tải này. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ảnh Internet. Tình trạng quá tải cộng thêm việc khách du lịch thiếu ý thức đã khiến cho chính quyền thành phố Rome quyết định hạn chế du khách. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. New Delhi cũng nằm trong top quá tải du khách. Ảnh Xavier Rutin Francis, giám đốc điều hành và đồng sáng lập của Responsible Travel cho biết, tình trạng thái quá tải du lịch diễn ra rất phổ biến trong thời gian gần đây. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Rất ít thành phố có kế hoạch du lịch đủ bao quát và chặt chẽ, chứ chưa nói đến việc tìm ra cách để giải quyết vấn đề này. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi nghĩ đây thực sự là một cuộc khủng hoảng. Năm 2018, báo cáo của Liên minh châu Âu chỉ ra có tới 105 điểm du lịch đang rơi vào tình trạng quá tải du khách. Ảnh Internet. Các thành phố có ngành du lịch đạt trạng thái cân bằng bao gồm các thành phố có cơ sở hạ tầng được thiết lập phù hợp với lưu lượng du khách. Bắc Kinh, Chicago, Dubai, Hồng Kông, Munich, Osaka, Thượng Hải, Singapore, Tokyo và Washington. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhìn chung, các thành phố mới nổi và khởi động du lịch đang thúc đẩy du lịch theo cách chậm tiến hơn về mặt chính sách, đồng thời không đưa du lịch vào vị trí chiến lược hoặc đề cập cụ thể về du lịch trong các kế hoạch kinh tế. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đại diện của Tổ chức Du lịch Thế giới cho biết có 1,4 tỷ lượt khách du lịch quốc tế trên khắp thế giới vào năm 2018. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lượng khách dự kiến tăng thêm 3 đến 4% trong năm 2019. Ảnh Internet. Laura Ferroni, người đứng đầu trong lĩnh vực nghiên cứu khách sạn, cho biết giải pháp của những thành phố này là tập trung ít hơn vào việc thu hút nhiều du khách mới. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thay vào đó, họ phải chuyển trọng tâm sang phân tán đám đông trên khắp thành phố. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel.